là tỷ phú thời gian, bước chân thư thả đi ngang cuộc đời. Một dòng tất bật ngược xuôi, ta riêng ngồi lại với hơi thở mình. Đêm qua chiếc lá lìa đời, có con chim nhỏ đứng ngồi không yên. Sáng ra dưới góc sầu riêng, xác chim nằm đó hồn thiên thu rồi. Trong vô tận cuộc luân hồi, chim và lá đôi người bạn thân. Ngờ đâu một chút tình trần, lao đao lận đận bao lần vì nhau. Hôm nào lá chợt úa màu, chim thôi giọng hót hư hao vỏ vàng. Chữ tình trói buộc nhân gian, thoát ly nào có dễ dàng mấy ai. Kiếp ni rồi lại kiếp mai, gặp nhau dệt mộng tàn phai lục trần. Hồn chim thác xuống cõi âm, ngờ đâu lá cuốn xa xăm đỉnh trời. Lá và chim ở hai nơi, chim rời lệ khổ không lời nói năng. Chữ tình dựng vách núi ngăn, bờ ni bến nọ thành A Tăng Kỳ. Chữ tình là cái chi chi, nghìn đời chưa cạn, khổ như ri hè.